Bốc hỏa. Chào bạn. Bốc hỏa là một chứng bệnh rất khó chịu, thường xảy ra ở phụ nữ tuổi tiền mãn kinh và mãn kinh. Bài tập này không chỉ có tác dụng đối với những người đang chịu sự hành hạ của bệnh tật, mà còn có ích cho bất cứ ai muốn phòng bệnh và hơn hết muốn có được sự cân bằng trong cơ thể cả về thể chất lẫn tinh thần. Nào, nếu bạn sẵn sàng, xin mời bạn cùng thực hành với tôi. Trước mỗi buổi tập, bạn nên ngồi thiền trong tư thế kim cương như thế này trong vài phút. Tuy nhiên, ở đây tôi sẽ chỉ ngồi cùng bạn như thế này trong 30 giây. Khi ngồi trong tư thế này, bạn hãy chú ý giữ thẳng lưng. Trọng tâm cơ thể được đặt trên hai mông, nằm trên hai gót chân. Thở đều, chậm và sâu bằng bụng dưới. Nào, ta duỗi thẳng chân phải về phía trước. Ngồi lên gót chân trái như thế này. Ép sát khoeo xuống sàn. Vươn thẳng lưng lên cao, hít hơi căng bụng dưới, tức pha thở 1. Rồi từ từ ép phần trên cơ thể lên chân phải theo thứ tự lần lượt. Ép bụng xuống đùi, ép ngực xuống đầu gối, rồi đặt trán xuống ống quyển. Nào, 1 phút. Nhớ, luôn luôn ép khoeo sát mặt sàn. Ta có thể dùng tay kéo bàn chân để hỗ trợ nếu thấy cần. Bây giờ 15 giây. Ta tiếp tục trong tư thế trán nằm trên ống quyển như thế này. Thả lỏng cơ thể, thở chậm, sâu, 4 pha bằng bụng dưới. Ta sẽ đổi vị trí hai chân và thực hành tương tự cho bên kia. Một phút. Điều tôi muốn nhấn mạnh ở đây là bạn phải thực hiện đúng thứ tự từng bộ phận. Bụng đặt lên đùi, rồi mới đến ngực đặt lên đầu gối, và cuối cùng mới là đặt trán lên ống quyển. Trong suốt toàn bộ quá trình cúi gập, lưng phải được ép thẳng tối đa. Bạn phải tránh cách thực hành sai trong khi thực hiện tư thế này nếu bạn thực hành theo tuần tự ngược lại, tức là chỉ chú ý cúi thấp đầu về phía trước mà để còng lưng tôm, không tác động được xuống sâu với các nhóm cơ hông. Việc tập luyện với các kỹ thuật uốn cong lưng tôm sẽ được thực hiện ở các tư thế và với những mục tiêu và kỹ thuật cụ thể cần thiết kèm theo, không phải ở trong buổi tập luyện ngày hôm nay. Bây giờ, bạn cũng tiếp tục duy trì trong tư thế này thêm 15 giây, cơ thể thả lỏng tối đa.
Nào, ta vẫn để chân trước chân sau như vậy. Đầu gối trái dựng thẳng đứng. Đầu gối phải nằm trên sàn. Úp mu bàn chân phải lên mặt sàn, xuôi thẳng về phía sau. Lưng thẳng, hít cong bụng dưới. 1 phút. Từ từ hạ thấp cơ thể trong tư thế này. Trọng tâm cơ thể ở bụng dưới ngày càng xuống thấp. Góc giữa hai đùi ngày càng được mở rộng theo hướng trước sau. Bây giờ, tay phải chống lên phần thắt lưng bên phải. Tay trái chống lên đầu gối trái. 1 phút. Phối hợp với hai tay, từ từ ngửa thân trên cơ thể về phía sau nhiều nhất có thể. Vươn cao cổ, ngửa đầu về phía sau. Nghỉ nhanh trong vài giây. Và bàn tay phải đặt lên bên trái của đầu gối trái. Tay trái tìm cách bám vào bên phải của hông phải hoặc đùi phải. 30 giây. Từ từ xoay phần trên cơ thể về phía sau theo chiều ngược chiều kim đồng hồ. Đường thẳng nối hai vai sẽ xoay dọc theo hướng trước sau, mắt nhìn theo vai trái về phía sau. Bạn hãy chú ý kết hợp với các pha thở thật sâu, thật chậm bằng bụng dưới. Việc thở chậm và sâu 4 pha lúc này sẽ tăng cường hiệu quả của các vận động co giãn cơ như vậy một cách mãnh liệt và sâu sắc. Ta vẫn giữ vị trí trước sau của hai chân như vậy. Chân trái duỗi thẳng phía trước, bàn chân trái duỗi thẳng trên mặt sàn. Trọng tâm cơ thể lúc này nằm hoàn toàn trên chân phải phía sau. Một phút. Hít hơi căng bụng dưới. Từ từ hạ thấp phần trên cơ thể lên chân trái, luôn luôn theo thứ tự lần lượt. Bụng ép lên đùi, ngực ép lên đầu gối, rồi cuối cùng mới là đặt trán lên ống quyển trái. Hai tay linh hoạt hỗ trợ cơ thể để thực hiện tư thế. Nào,
Ta dồn trọng tâm về phía trước, hai tay chống lên mặt sàn, rút chân trái về phía sau như thế này. Bạn có thể nghỉ trong tư thế đứa trẻ trong giây lát. Bây giờ ta sẽ thực hiện động tác tương tự như trên cho bên kia. Chân phải ở phía trước, chân trái ở phía sau. 1 phút, từ từ hạ thấp trọng tâm nhiều nhất có thể, kết hợp tốt việc thở 4 pha, chậm và sâu bằng bụng dưới. Tiếp tục, tay trái chống hông trái, tay phải chống đầu gối phải. 1 phút, từ từ ngửa người ra sau đến mức tối đa. Cằm dướn về phía sau nhiều nhất trong khả năng của bạn. Nghỉ nhanh một vài giây. Rồi, tay trái bám bên phải đầu gối phải, tay phải tìm cách bám vào bên trái hông hoặc đùi trái. 30 giây, từ từ xoay phần thân trên theo chiều kim đồng hồ. Đường thẳng nối hai vai, xoay dần dần về hướng trước sau, mắt nhìn theo vai phải về phía sau. Bây giờ, chuyển trọng tâm cơ thể về chân trái. Chân phải duỗi thẳng về phía trước. Một phút. Hai tay linh hoạt giúp phần trên cơ thể lần lượt nằm lên chân phải theo thứ tự bụng, ngực, rồi cuối cùng là trán. Hai tay chống lên sàn,
rút chân phải về phía sau. Ta nghỉ trong tư thế đứa trẻ trong thời gian bao lâu tùy thích. Cuối cùng, trước khi kết thúc buổi tập, bạn nên ngồi trong tư thế kim cương như thế này ít nhất vài phút. Chúc bạn tập tốt, mạnh khỏe. Tạm biệt và hẹn gặp lại.